Xin chào các bạn thân yêu. Ngày hôm nay chúng ta lại tiếp tục đi vào cái phần đầu của con Bugatti. Chúng ta đến bây giờ cái video này nó nói rất nhiều phần đầu, phần đuôi và các cái phần chi tiết của con Bugatti. Nhưng ngày hôm nay nó lại là một cái phần đầu tiếp tục. Tại vì sao như vậy? Và tôi đã cân nhắc cũng như là điều chỉnh trong thời gian qua khi mà ráp cái bộ vỏ này vào cái khung của cái con Toyota Camry. Nhưng mà cũng như video trước tôi đã trao đổi với anh em, chia sẻ cái kích thước và tỷ lệ của con Bugatti gốc và con Toyota Camry gốc. Hiện tại bây giờ thì hai cái nó đã ráp vào nhau nhưng nó lại không ăn ý và nó đã bị lệch ở cái chỗ trục cơ sở và cũng như là cái độ kết cấu nhá. Thì ở đây tôi chia thành hai phần, chia sẻ với anh em là cái phần đầu á thì chúng ta làm với tỷ lệ 1:1 và chuẩn cái trục cơ sở, nhưng mà nó thay đổi một chút ở cái khung sườn với con Camry Toyota. Thì theo với ý kiến của người thứ hai ở trong cái con siêu xe này và đã được thông qua cũng như là trao đổi với tôi là quyết định để nguyên cái phần khung sườn của con Camry và sẽ thay đổi một số cái chi tiết cũng như cái phần vỏ của con Bugatti. Và ngày hôm nay tôi lại đang phải tiếp tục làm lại cái phần đầu này. Phần đầu này nó đã bị tan nát thế này rồi. Trước đây chúng ta đã làm ok và hoàn chỉnh, nhưng có một số cái chi tiết là nó bị cấn, nó không vào được. Thì bây giờ là ngày hôm nay tôi đã cắt thế này rồi và đã cân chỉnh về cái sườn sắt bên dưới. Và đến hiện tại bây giờ tôi đã tiếp tục là sẽ bước vào để hoàn thiện cái phần đầu nha anh em nhé. Và cái bước tiếp theo của tôi là tôi sẽ bắt đầu là quay lại từ khâu đất sét cho đến lúc vào nhựa composite và sẽ hoàn thiện nó trong cái video ngày hôm nay. Anh em hãy đón xem và chia sẻ cho cái video này và ủng hộ mình. Nếu anh em nào chưa đăng ký kênh thì hãy đăng ký kênh, chúng ta xem kết quả của con Bugatti này nhá. Video ngày hôm nay tôi sẽ làm phần này. Rồi bây giờ tôi sẽ bước vào sẽ thực hiện chế tạo phần này.
Bà. Bảo nó đùa nó không đi một. Nó được đẹp cái đâu. Mày có siêu cũng. Xin chào các bạn. Vậy là ngày hôm nay mình đã cân chỉnh về cái phần đầu của cái con Bugatti cũng như là phần đuôi. Thì như video trước á, thì mình cũng đã chia sẻ với anh em rằng là cái trục cơ sở của con Bugatti cũng như là con Camry này nó khác nhau hoàn toàn. Và mình cũng đã chia sẻ về cái tại sao mình phải làm theo con Camry. Thì như video trước thì mình đã chia sẻ. Thì đến ngày hôm nay mình đã hoàn thành sứ mệnh để chuyển thể từ con Camry 3.0 trở thành một con Bugatti. Và ngày hôm nay em nó đã có một cái đầu rất là chỉn chu. Tuy nhiên nó chưa được đi vào một cái khung hình đẹp nhất, đường nét sắc nét nhất, nhưng em nó đến ngày hôm nay cơ bản em nó đã có một cái hình thù phải nói là mình cân não và cũng như là bỏ ra rất là nhiều công sức tiền bạc để có thể cân chỉnh lại phần em này. Nếu như anh em nào mà đã trải nghiệm làm qua những con xe thì anh em sẽ hiểu là sự tốn kém cũng như là cái chi phí về thời gian, thời lượng cũng như là tiền bạc vào trong cái phần cân chỉnh sửa nha. Tất nhiên là đã là tốn kém thì nó lại còn kéo thêm vào cái phần mình phải cân não tính toán làm sao để phù hợp nhất có thể mà không mất cái dáng của em Bugatti cũng như là con Camry. Thì như chia sẻ của chủ nhân con siêu xe này, phải nói là mình thấy cũng có một cái lý rất là đúng. Nếu như một chiếc xe mà chúng ta có thể chạy được an toàn và bền bỉ cũng như là độ trơn tru cho một cái khối động cơ mạnh như thế này thì chúng ta không thể thay đổi cái kết cấu của nó được. Tuy nhiên ở đây mình nói không thay đổi kết cấu thì nó hơi sai, nhưng mình nói ở đây là cái phần gầm, khung gầm và cái khoang máy đã được thiết kế chuẩn của một chiếc xe đạt tiêu chuẩn quốc tế và đã hoạt động trong hơn 20 năm chiếc xe này, và nó đã rất ổn định và giữ đến cái form dáng đến bây giờ, và được mình cắt sửa đi để tạo cho em nó một cái hình dáng của con Bugatti. Thì ngày hôm nay nó đã được thế này, phải nói là một kỳ tích cũng như là một cái thời gian mình đã chia sẻ vào đây rất là nhiều, và ngày hôm nay nó đã được thế này anh em ạ. Rồi bước tiếp theo tôi sẽ trở lại để hoàn thành sứ mệnh cho cái phần đầu này cũng như phần đuôi, cân chỉnh cho cái body nó thật chuẩn nhất anh em nhé, đạt cái mức độ cao nhất, để phần sau tôi sẽ quay lại cùng với anh em chúng ta sẽ làm những phần này. Rồi về phần hôm nay thì tôi cũng xin kết thúc cái video tại đây, và chúng ta sẽ quay lại với phần tiếp theo để cân chỉnh với một cái hình dáng sắc nét nhất và đẹp nhất anh em nhé. Sẽ gặp lại anh em trong video tiếp theo. Rồi bây giờ tôi có thể nói lời chia tay với anh em trong video này, và chúng ta sẽ gặp nhau trong phần tiếp theo để hoàn thiện về cái độ tinh tế và độ sắc nét ở phần đầu, cũng như là cân chỉnh lại body thêm một chút nữa để chúng ta hoàn thành anh em nhé. Rồi bye bye.
Rồi.